Gần đây mình có cùng một người bạn tổ chức một buổi workshop nhỏ hướng dẫn các bạn cách móc len cơ bản. Trong buổi đó tụi mình đã cùng nhau móc vài mẫu lót ly trái cây siêu dễ thương và cả chiếc túi ghép hoa mà các bạn đang thấy ở đây. Nếu bạn muốn xem thêm video hướng dẫn cách móc chi tiết các mẫu lót ly trái cây mình vừa nói thì bạn có thể nhấn vào thẻ ở góc phải màn hình nha. Còn trong video hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách móc chiếc túi hoa này. Bây giờ tụi mình cùng bắt đầu. Bây giờ mình sẽ sử dụng len màu nâu để móc phần nhụy của hoa. Tạo một vòng tròn ma thuật với 2 vòng dây. Bây giờ mình sẽ kéo len qua. Tại đây mình sẽ lên 3 bính. Ba bính này mình sẽ xem như là một mũi kép. Bây giờ mình sẽ đánh dấu lại cái bính thứ 3. Bây giờ mình sẽ móc thêm 15 mũi kép vào vòng tròn này. Bây giờ tại đây mình sẽ tiến hành thu nhỏ vòng tròn lại bằng cách cầm cái đầu dây ngắn này, mình sẽ kéo nhẹ một xíu. Sau khi kéo thì mình sẽ thấy ở phần giữa có một cái sợi dây nó ngắn hơn, nó đã được kéo. Bây giờ mình dừng kéo cái đầu dây đó, mình sẽ cầm cái sợi dây ngắn này mình kéo. Mình kéo cho đến khi cái vòng tròn nó thu nhỏ lại hết. Đến đây thì mình sẽ dùng cái sợi dây cái đầu còn lại đây, mình kéo cho cái vòng dây đó nó không còn nữa. Vòng tròn đã được thu nhỏ lại. Bây giờ tại đây mình sẽ thực hiện trượt mũi vào vị trí đã đánh dấu để kết thúc hàng 1. Lên một bính và cắt len. Bây giờ mình sẽ sử dụng len màu cam để móc phần hạt cho nhụy hoa. Tạo một nút thắt. Ở hàng 1 mình có tổng cộng là 16 mũi. Bây giờ mình sẽ móc hàng 2 với 16 hạt tương ứng. Cách móc hạt như sau. Mình sẽ thực hiện chụm 3 mũi nửa kép lại với nhau để tạo thành một mũi hạt. Bây giờ mình sẽ đâm kim vào cái mũi ở đây. Thực hiện trượt mũi. Lên 3 bính. Mình sẽ xem như 3 bính này là bằng một mũi nửa kép. Bây giờ mình sẽ tiếp tục móc thêm 2 mũi nửa kép chụm đầu lại với nhau. Lấy len, đâm kim vào cùng chân bính lúc nãy. Kéo len lên. Mình sẽ giữ nguyên len ở vị trí này. Tiếp tục móc thêm một mũi nửa kép. Lấy len, đâm kim vào cùng chân mũi. Kéo len lên. Mình đã móc được 2 mũi nửa kép. Bây giờ mình sẽ tiến hành chụm 2 mũi nửa kép cùng với một cái dây bính ban đầu lại với nhau để tạo thành một hạt. Lấy len, kéo qua tất cả các vòng dây trên kim. Mình đã tạo được một cụm hạt. Bây giờ mình sẽ đánh dấu cái mũi ở đây. Đây là mũi đầu tiên. Tại đây mình sẽ lên một bính. Bây giờ mình sẽ móc tiếp cái hạt thứ 2 vào cái mũi kế tiếp bằng cách chụm 3 mũi nửa kép lại với nhau. Lấy len, đâm kim vào mũi kế tiếp. Kéo len lên. Mình đã thực hiện được một mũi nửa kép. Bây giờ mình sẽ lấy len,
đâm kim vào cùng chân mũi, kéo len lên. Mình đã thực hiện được 2 mũi nửa kép. Tiếp tục lấy len, đâm kim vào cùng chân mũi, kéo len lên. Mình đã thực hiện được 3 mũi nửa kép. Bây giờ mình sẽ lấy len, kéo len qua tất cả các vòng dây trên kim. Mình đã chụm được 3 mũi nửa kép lại với nhau. Cái mũi mình đã móc là ở đây, mũi thứ hai. Bây giờ mình sẽ lên một bính. Bây giờ mình sẽ móc các hạt kế tiếp theo bước tương tự ở hạt thứ hai. Sau khi móc được 16 hạt, ở vị trí này mình sẽ thực hiện trượt mũi vào vị trí đã đánh dấu để kết thúc hàng 2. Lên một bính và cắt len. Bây giờ mình sẽ sử dụng len màu vàng để móc cánh hoa, tạo một nút thắt. Ở hàng cánh hoa thì mình sẽ móc như sau. Mình sẽ thực hiện chụm 4 mũi kép lại với nhau để tạo thành cánh hoa. Bây giờ mình sẽ bắt đầu đâm kim vào vị trí này, khoảng giữa của hai hạt. Thực hiện mũi trượt. Lên 3 bính. Bây giờ mình sẽ xem như 3 bính này là một mũi kép. Mình sẽ móc thêm 3 mũi kép chụm đầu. Lấy len, đâm kim vào cùng vị trí chân bính, kéo len lên. Ở đây mình sẽ lấy len, kéo qua 2 vòng dây. Mình đã thực hiện được một mũi kép. Bây giờ mình sẽ giữ len ở vị trí này, tiếp tục móc thêm 2 mũi kép nữa. Lấy len, đâm kim vào cùng chân mũi, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng trên kim. Mình đã thực hiện được mũi kép thứ hai. Tiếp tục lấy len, đâm kim vào cùng chân mũi, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây. Mình đã thực hiện được mũi kép thứ ba. Hiện tại trên kim có 4 vòng dây. Bây giờ mình sẽ thực hiện kéo len qua tất cả 4 vòng trên kim để chụm 4 mũi lại với nhau, tạo thành hình dạng một cánh hoa. Bây giờ mình sẽ đánh dấu cái cánh đầu tiên này lại ở vị trí này. Tại đây mình sẽ móc 2 bính. Tiếp tục móc cánh thứ hai bằng cách chụm 4 mũi kép lại với nhau. Lấy len, đâm kim vào cái khoảng ở giữa 2 hạt kế tiếp, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây. Mình đã tạo được một mũi kép. Bây giờ mình sẽ móc thêm 3 mũi kép nữa. Lấy len, đâm kim vào cùng chân mũi, kéo len qua 2 vòng dây. Mình đã thực hiện được mũi kép thứ hai. Lấy len, đâm kim vào cùng chân mũi, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây. Mình đã thực hiện được 3 mũi kép. Lấy len, đâm kim vào cùng chân mũi, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây. Mình đã thực hiện được 4 mũi kép. Bây giờ mình sẽ thực hiện chụm 4 mũi kép này lại với nhau bằng cách kéo len qua tất cả các vòng trên kim. Đây là mũi thứ hai mình đã chụm lại. Tại đây mình sẽ lên 2 bính. Mình sẽ thực hiện bước tương tự ở cánh hoa thứ hai là chụm 4 mũi kép lại với nhau. Mình sẽ thực hiện cho các cánh tiếp theo.
hết vòng thứ 3. Bây giờ mình sẽ thực hiện trượt mũi vào vị trí đã đánh dấu để kết thúc hàng 3. Lên một bính và cắt len. Bây giờ mình sẽ sử dụng len màu xanh lá để móc phần lá. Tạo một nút thắt. Để móc lá thì mình cũng móc vào các khoảng giữa hai cánh hoa, móc vào vị trí ở giữa đây. Mình sẽ bắt đầu ở vị trí này. Thực hiện mũi trượt. Tại đây mình sẽ móc phần gốc bằng cách lên 4 bính. 4 bính này mình sẽ xem như là một mũi kép. 4 bính này mình sẽ xem như là một mũi kép đôi. Bây giờ mình sẽ thực hiện móc tiếp tục 2 mũi kép đôi vào cùng vị trí dưới đây. Quấn 2 vòng len lên kim. Đâm kim vào cùng chân bính. Kéo len lên. Kéo len lần lượt qua 2 vòng trên kim. Tiếp tục kéo len qua 2 vòng trên kim. Tiếp tục kéo len qua 2 vòng trên kim. Mình đã móc được một mũi kép đôi. Mũi kép đôi có độ cao tương ứng với 4 bính ở bên này mình đã móc. Bây giờ mình sẽ tiếp tục móc thêm một mũi kép đôi vào đây. Quấn len 2 vòng lên kim. Đâm kim vào cùng chân mũi. Kéo len lên. Kéo len qua lần lượt 2 vòng trên kim. Kéo tiếp qua 2 vòng trên kim. Tiếp tục kéo len qua 2 vòng trên kim. Mình sẽ kéo lần lượt là 3 lần. Như vậy mình đã tạo được một mũi kép đôi thứ hai. Tại đây mình sẽ lên 2 bính. Bây giờ mình sẽ móc 3 mũi kép đôi tiếp tục vào cùng vị trí khoảng trống này. Mình đã tạo xong được một góc. Bây giờ mình sẽ tiếp tục móc cụm kế tiếp gồm 3 mũi kép vào các khoảng trống ở giữa hai cánh dưới này. 3 mũi kép vào đây. 1 2 3. Các khoảng kế tiếp mình cũng móc 3 mũi kép. Khoảng kế tiếp cũng là 3 mũi kép. Sau khi móc được 3 cụm mũi kép thì là mình đã hoàn thành xong được một cạnh của hình vuông. Bây giờ mình sẽ lặp lại bước tương tự của cạnh đầu tiên thêm 3 lần nữa để tạo thành hình vuông. Ở khoảng trống kế tiếp mình sẽ móc 3 mũi kép đôi. Lên 2 bính. Tiếp tục móc 3 mũi kép đôi vào cùng khoảng trống.
Mình đã tạo được góc vuông thứ hai ở đây. Bây giờ mình cũng tiếp tục móc cụm 3 mũi kép vào 3 khoảng trống kế tiếp. Sau khi móc xong 4 cạnh của hình vuông, mình sẽ thực hiện trượt mũi vào cái bính thứ tư lúc nãy mình lên ở đầu tiên đây. Cái bính thứ tư ở đây. 1, 2, 3, 4. Mình sẽ trượt mũi vào cái bính này để kết thúc hàng thứ tư. Lên một bính, cắt len. Bây giờ mình sẽ sử dụng len màu trắng để móc hàng số 5. Tạo một nút thắt. Ở hàng 5 thì mình cũng móc tương tự như hàng 4. Mình sẽ móc phần góc bằng mũi kép đôi. Ở đoạn giữa mình sẽ móc bằng mũi kép. Bây giờ mình sẽ bắt đầu ở góc này. Sau khi móc xong cạnh thứ tư thì mình cũng sẽ thực hiện trượt mũi vào cái bính thứ tư ở đây, trượt mũi vào đây. Lên một bính, cắt len. Bây giờ mình sẽ sử dụng len màu xanh để móc hàng thứ 6. Hàng cuối cùng cũng là phần viền cho hình vuông. Tạo một nút thắt. Ở hàng thứ 6, mình sẽ móc như sau. Ở phần góc mình sẽ móc 2 mũi kép, 2 mũi bính, 2 mũi kép. Thực hiện trượt mũi vào góc. Tại đây mình sẽ lên 3 bính, được xem như là một mũi kép. Tiếp tục móc một mũi kép vào cùng vị trí. Tiếp tục móc 2 bính. Móc tiếp 2 mũi kép vào cùng vị trí. Tiếp tục mình sẽ móc một mũi kép vào những mũi tương ứng tiếp theo. Mình đã móc xong một cạnh của hình vuông. Bây giờ mình sẽ móc theo công thức tương tự cho 3 cạnh còn lại. Sau khi móc đến mũi cuối cùng, mình sẽ thực hiện trượt mũi vào bính thứ 3 ở đây để kết thúc hàng. 1, 2, 3, trượt mũi vào đây. Lên một bính, cắt len. Để ghép thành túi thì mình sẽ móc 3 miếng veni như vậy. Bây giờ mình sẽ ghép thành túi. Nối 3 miếng này lại với nhau. Bây giờ mình sẽ nối trước 2 miếng bên này lại với nhau.
Mình sẽ nối cái đường này. Đâm kim vào góc bên này. Thực hiện một mũi trượt. Tiếp tục đâm kim vào cái góc của cái miếng còn lại. Thực hiện một mũi trượt. Tiếp tục đâm kim vào mũi của miếng bên này. Thực hiện mũi trượt. Tiếp tục đâm kim vào cái mũi đối xứng ở miếng bên kia. Một mũi trượt. Mình sẽ lặp lại bước tương tự cho cái đường nối. Sau khi nối xong hai miếng đầu tiên thì mình đang ở vị trí này, mình cũng sẽ nối hai cái phần gốc lại với nhau. Bây giờ mình sẽ nối tiếp cái miếng thứ ba vào đây. Từ đây mình sẽ tiếp tục nối phần gốc vào góc bên này, đi theo vòng cung cho đến hết cái miếng thứ ba. Sau khi nối xong đến đây, mình sẽ thực hiện trượt mũi vào cái góc đối diện ở bên đây của cái miếng đầu tiên. Miếng này là miếng đầu tiên. Trượt mũi vào đây. Mình đã nối xong túi. Bây giờ tại đây mình sẽ bắt đầu móc đường viền. Ở đây mình sẽ lên một bính, đâm kim vào cái khoảng trống này, móc một mũi đơn. Mình sẽ đánh dấu lại cái mũi vừa mới móc. Đây là mũi đầu tiên của hàng đường viền. Bây giờ mình sẽ móc tương tự. Mỗi mũi ở hàng này mình sẽ móc một mũi đơn tương ứng. Mũi kế tiếp thì ở đây. Đến vị trí góc trên này mình sẽ móc vào cái khoảng trống này 3 mũi đơn. Tiếp tục các mũi còn lại thì mình sẽ móc một mũi đơn cho mỗi mũi. Đến vị trí góc dưới, mình sẽ móc vào mỗi khoảng trống hai bên đây, mỗi khoảng trống một mũi đơn. Một mũi đơn vào đây, một mũi đơn vào các khoảng trống đối diện. Kế tiếp mỗi mũi còn lại là một mũi đơn. Sau khi móc đến vị trí này, mình cũng sẽ móc một mũi đơn vào cái khoảng trống đây.
Tại đây mình sẽ thực hiện trượt mũi vào cái vị trí đã đánh dấu để kết thúc hàng. Bây giờ mình sẽ tiếp tục móc thêm hàng cuối là hàng mũi trượt. Tại đây mình sẽ thực hiện trượt mũi vào cái mũi kế tiếp. Ở đây thực hiện một mũi trượt, đánh dấu cái mũi này lại. Bây giờ mình sẽ thực hiện trượt mũi, trượt tất cả cho đến vị trí ở đây mình sẽ dừng lại. Mình sẽ thực hiện trượt đến vị trí góc ở phía bên dưới. Mình sẽ thấy ở đây có 2 mũi đơn. Ở hàng trước mình đã móc vào góc 2 mũi đơn này, mình sẽ thực hiện một cái đường vòng cung ở 2 mũi này. Bây giờ mình sẽ trượt tới cái mũi ở phía bên phải. Trượt đến đây mình sẽ dừng lại. Tại đây mình sẽ lên 15 bính. Bây giờ mình sẽ quay đầu, mình trượt vào cái mũi kế bên đó. Trượt vào cái mũi kế tiếp bên này. Mình đã tạo được cái vòng cung này, thì cái này là để mình khóa cái túi lại. Bây giờ mình sẽ thực hiện trượt mũi cho đến hết. Sau khi trượt đến mũi cuối cùng ở đây, mình sẽ kéo len ra một sợi dài, cắt len. Bây giờ mình sẽ dùng kim để may vào cái vị trí đánh dấu kết thúc hàng. Mình đã móc xong phần thân túi. Bây giờ mình sẽ may nút vào đây, vào vị trí ở giữa đây. Đây là để mình gài cái nút lại. Giờ mình sẽ may cái nút vào đây. Mình sẽ sử dụng len màu xanh dương để móc phần dây quai, tạo một nút thắt. Lên 2 bính. Quay đầu kim móc vào bính thứ nhất, một mũi đơn. Bây giờ mình sẽ xoay cái đoạn này qua thì mình sẽ thấy có một cái đường xéo. Mình sẽ đâm kim vào cái đường xéo này.
lấy len qua cái đường đó. Bây giờ mình sẽ móc một mũi đơn, tiếp tục lại xoay cái đường này qua, đâm kim vào hai cái đường xéo ở đây, lấy len qua, móc một mũi đơn. Mình sẽ thực hiện bước tương tự, xoay qua, đâm kim vào hai đường ở đây, lấy len qua, móc một mũi đơn. Sau khi móc được 100 xăng thì mình sẽ thực hiện một mũi bính, gút len và cắt len. Bây giờ mình sẽ may dấu len.